kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng tôi sẽ bàn với quý vị về một cái đề tài mà rất là nhiều người Á Châu của chúng ta bị, đó là cái vấn đề bị bệnh ung thư gan. Thì hôm nay chúng tôi có sự hiện diện của bác sĩ Catherine Fernetti. Bác sĩ Fernetti là một chuyên gia về bệnh gan và bà cũng là một chuyên gia về bệnh ung thư gan. Và hiện nay đó thì bà đang giữ cái nhiệm vụ là chi trưởng về cái khoa giải phẫu thay gan tại bệnh viện Methodist ở tại Houston. Thì chúng tôi hy vọng rằng là cái chương trình ngày hôm nay sẽ giúp cho quý vị hiểu biết một chút ít về cái bệnh ung thư gan và có thể giải đáp những cái sự thắc mắc hoặc là những sự hiểu lầm về bệnh ung thư gan. Dr. Fernetti, welcome to the show. Thank you, Dr. Pham. My pleasure to be here. You know, when we hear about liver cancer in the Asian community, people are very afraid of liver cancer and are concerned and don't really know what is the treatment. And the goal of our show today is to demystify some of these misconceptions. So how about we start with what is liver cancer first? Well, I think this is a great topic because liver cancer, when you hear the term, it can be very scary. But if you understand what it is and the different treatment options, which we have many, it can actually be something that can be much less frightening to patients. So liver cancer is really a cancer that starts within the liver, and it's from the cells, the normal cells that make up the liver, that then turn into cancer cells. So oftentimes people will say liver cancer and mean any type of cancer in the liver, and oftentimes this actually means metastatic disease from some other cancer, like colon cancer, that then goes to the liver. That's not really liver cancer. Liver cancer is primary from the liver itself. Vâng, thưa quý vị, thì cái câu hỏi đầu tiên tôi đặt ra với bác sĩ Fernetti là cái ung thư gan là một cái bệnh như thế nào? Thì bà cho biết là cái ung thư gan là một cái loại ung thư từ cái tế bào gan mà ra. Thì nó khác với những cái loại ung thư khác mà di căn đến cái gan của chúng ta. Ví dụ như ung thư từ ruột già hoặc là từ những cái bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta mà nó di căn đến cái gan thì đó không phải là ung thư gan. Nhưng mà đây là chúng ta bàn về cái ung thư từ những cái tế bào gan phát sinh ra. Thì có nhiều người khi mà nghe đến bị bệnh ung thư gan thì lại có những cái sự lo sợ, nhưng mà hiện nay thì là có những cái cách điều trị rất là hữu hiệu cho cái vấn đề này. So what are the causes of liver cancer? So the causes of liver cancer, we actually know what really contributes to liver cancer, which makes it easier for us to figure out who needs to be checked for liver cancer. The main cause of liver cancer in the world, and especially in the Asian population, is hepatitis B. And when people have hepatitis B, they have about a 3 to 5% chance of developing liver cancer each year. And that's hepatitis B even before it causes any other disease like cirrhosis or active inflammation. So even healthy carriers of hepatitis B can have liver cancer. The other main cause of liver cancer, more so in the US and Europe, where hepatitis B isn't as prevalent, is cirrhosis, either cirrhosis from alcohol, hepatitis C, fatty liver disease and diabetes, or other causes of cirrhosis like iron overload and autoimmune diseases. Thưa quý vị, thì cái câu hỏi tôi mới vừa đặt ra đó thì là những cái nguyên do nào đưa đến cái vấn đề bị bệnh ung thư gan. Thì bà cho biết rằng là đối với trên toàn thế giới và nhất là cái nhóm ở Á Châu thì cái nguyên do chính là viêm gan B. Thì một người mà bị bệnh viêm gan B thì có cái cơ nguy là khoảng từ 3 đến 5% bị bệnh ung thư gan. Đối với cái người Á Châu đó thì là cái nguyên do chính là viêm gan B. Nhưng mà đối với những khu vực khác, ví dụ như ở Âu Châu chẳng hạn, thì chúng ta lại có những cái căn bệnh khác. Ví dụ như những vấn đề về bệnh chai gan hoặc là bệnh viêm gan C, hoặc là những cái căn bệnh mà làm cho cái gan của chúng ta đưa đến vấn đề bị chai gan, thì những người đó cũng có thể bị bệnh ung thư gan như thường. And so the Asian Americans have much more higher incidence of liver cancer in the United States. Can you tell us something about the Asian Americans and liver cancer in the United States? Absolutely. So the Asian Americans in the United States have a higher rate of having a hepatitis B infection. And so that in and of itself is a risk factor for liver cancer. About 1 in 10 Asian Americans can have hepatitis B. And so these patients need to be screened for hepatitis B so that we can then screen them for liver cancer. We also know that when people have
have hepatitis B in addition to another liver disease like drinking too much alcohol or being overweight, having high cholesterol, these things can also contribute to the development of liver cancer as well. Vâng, cái câu hỏi tôi mới vừa đặt ra là bà có thể cho biết thêm về những cái tỷ lệ bị bệnh ung thư gan đối với người Mỹ gốc Á Châu hiện nay tại Mỹ, thì bà cho biết là cái nhóm người mà bị ung thư gan đó thì là cái nhóm người Á Châu bị nhiều hơn. Thì trong một cái lý do chính là cái nhóm người Mỹ gốc Á Châu chúng ta bị bệnh viêm gan B nhiều, cho nên cái tỷ lệ nó cao hơn là người địa phương. Thì ngoài ra đó thì là có những căn bệnh khác, thí dụ như khi mà bị bệnh viêm gan rồi và chúng ta cũng uống rượu hoặc là bị bệnh mập phì hoặc là bệnh mỡ trong gan này nọ, những cái yếu tố đó nó đều có thể đưa đến cái vấn đề gia tăng cái cơ nguy chúng ta bị bệnh ung thư gan. So if a person is at risk for liver cancer, how do we diagnose a liver cancer? So the most important thing to realize in someone who's at risk, someone who has cirrhosis from any cause, or someone with hepatitis B, or someone with a family history of hepatitis, the most important thing to realize is that liver cancer causes no symptoms until it's very large and very advanced. So if someone has these risk factors, they need to be screened for liver cancer. The main way that we screen them is a combination of blood tests and X-ray tests. So blood test, we use a blood test called an AFP, or alpha-fetoprotein, and that needs to be drawn every 6 months. The imaging tests that we use either ultrasound, CT scan, or MRI scans, and those also need to be done every 6 months. And that is something that should be done for the rest of their lives, so that if people do develop a liver cancer, we can find it while it's still small and much more easy to treat. Tôi muốn hỏi bà Fernandi là về cái vấn đề làm sao mà chúng ta chẩn bệnh ung thư gan được. Thì bà cho biết rằng là đối với những cái nhóm người bệnh nhân mà có cái nguy cơ bị bệnh ung thư gan thì chúng ta để ý nhiều hơn. Thí dụ như những người bị bệnh viêm gan B hoặc là viêm gan C hoặc là những cái bệnh đưa đến vấn đề bị chai gan, thì những người đó chúng ta nhắm vào những người đó để mà lược soát. Thì cái cách mà lược soát để xem thử là họ có bị ung thư gan hay không đó là qua cái biện pháp thử máu và dùng những cái biện pháp để mà chụp quang tuyến. Thì bà cũng nhấn mạnh rằng là đối với bệnh viêm gan B đó, xin lỗi quý vị, đối với bệnh ung thư gan đó thì là cái mà chúng ta cần phải hiểu là cái ung thư gan nó không có cái triệu chứng gì nhiều cả. Chỉ khi nào mà nó to, nó lớn ra rồi thì chúng ta mới có những triệu chứng. Và trong khi đó thì chúng ta muốn phát hiện ra ung thư gan sớm, cho nên chúng ta cần phải lược soát. Thì lược soát đó thì thử máu bằng cái cách thử máu một cái test gọi là alpha-fetoprotein. Ngoài ra đó thì chúng ta có thể dùng cái siêu âm hoặc là chụp cái CT scan hoặc là cái MRI. Thì thường những cái biện pháp như vậy người ta áp dụng khoảng mỗi 6 tháng. Thì những người mà có những cái nguy cơ bị bệnh ung thư gan thì đa số là phải làm hết những cái biện pháp như vậy mỗi 6 tháng cho cả đời của họ. So, are there successful treatments for liver cancer nowadays? Absolutely. Yes. Absolutely. Liver cancer these days, if it's caught early enough, can be cured. The best treatment for liver cancer by far and away is liver transplant. If we find somebody and diagnose their liver cancer while it's still early and small, and we treat their liver cancer, we take care of them, and we do the liver transplant, the rate of cure is 90%. 90% rate of cure for liver cancer, which is really amazing. There's other treatments that we have to offer as well, and where liver cancer used to really be a very dismal diagnosis that didn't have very many treatments, there's many things that we have to offer now. Cái câu hỏi tôi mới vừa đặt ra là không biết cái bệnh ung thư gan như vậy thì hiện nay chúng ta có thể điều trị được hay không? Thì bà cho biết là đối với ung thư gan thì hiện nay chúng ta có thể điều trị cho nó dứt hẳn được. Và cái biện pháp điều trị chính có thể là phải giải phẫu thay gan. Nhưng mà ngoài ra có những cái biện pháp khác để mà điều trị. Thì nếu như một người mà có bị bệnh ung thư gan mà được phát hiện sớm và được giải phẫu giải phẫu để mà thay gan đó, thì là cái tỷ lệ mà sống còn mà chữa trị lành cái bệnh ung thư gan có thể lên đến 90%. Cho nên cái vấn đề rất là quan trọng là chúng ta phải phát hiện cái ung thư cho nó sớm. Ngoài ra thì là sẽ có những cái biện pháp khác để mà điều trị bệnh ung thư gan. Thì thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây tạm ngưng trong giây lát. Trong phần 2 của chương trình chúng ta sẽ bàn thêm về những cái biện pháp điều trị cho những cái người mà bị, ví dụ như họ không hội đủ điều kiện để làm những cái giải phẫu thay gan chẳng hạn. Thì ngoài ra có những cái biện pháp như thế nào để mà điều trị cái bệnh ung thư gan của họ.